Chào các bạn, là mình đây. Các bạn có nhiều bạn tốt không? Mình có nhiều bạn tốt. Hôm nay mình sẽ kể một câu chuyện về một người bạn tốt của mình. Anh ấy tên là Jack. Jack là người Canada. Jack đang sống ở Toronto. Anh ấy là một giáo sư của trường đại học nổi tiếng. Giáo sư. Và Jack cũng là tác giả của một số quyển sách về nhân chủng học. Jack rất thích văn hóa Việt Nam và văn hóa của nhiều nước khác nữa. Nên Jack đọc rất nhiều sách về nhân chủng học, về văn hóa. Jack đã đến Việt Nam và sống ở đây 1 năm. Và Jack cảm thấy rất thích văn hóa Việt Nam. Vì thế, Jack đã học tiếng Việt. Jack học tiếng Việt rất chăm chỉ. Nên Jack có thể nói tiếng Việt rất tốt. Ngoài ra, Jack cũng rất thích chơi tennis. Anh ấy thường chơi tennis cùng các bạn người Thái. Anh ấy rất thích mùa hè vì anh ấy có thể nghỉ và chơi tennis, đọc sách thoải mái. Jack cũng là một người ăn chay và rất thương động vật. Jack có 2 con chó rất dễ thương. 2 con chó của Jack tên là Gobi và Chana. Gobi và Chana rất dễ thương. Jack đã nhận nuôi 2 con chó này ở Ấn Độ và mang về Canada. Gobi là một con chó rất yêu trẻ con và luôn thích mọi người chú ý, luôn thích mọi người khen. Gobi dễ thương. Gobi dễ thương quá. Nhưng mọi người thường khen Chana nhiều hơn vì Chana không béo
như Gobi. Channa có dáng đẹp. Dáng đẹp. Channa luôn luôn muốn Gobi chú ý Channa, nhưng Gobi không thích chú ý Channa vì Gobi chỉ thích anh Jack. Jack rất yêu cả hai Gobi và Channa. Họ thường đi bộ 2 lần một ngày. Đi bộ sau lớp học với mình. Jack thường đưa Gobi và Channa đi công viên gần nhà. Công viên. Có nhiều ngày Jack sẽ đọc sách sau khi đi công viên về, nhưng có nhiều ngày Jack cảm thấy lười và chỉ muốn xem tivi, ăn vặt và đi ngủ muộn. Một ngày mùa hè, Jack có thể có nhiều thời gian để đọc sách, viết sách, chơi tennis, xem phim, đi bộ với chó, học tiếng Việt. Cuộc sống của Jack rất thú vị, phải không? Cảm ơn các bạn đã xem video, và nếu các bạn muốn nghe nhiều câu chuyện nữa, các bạn theo dõi kênh của mình nhé. Tạm biệt.